Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Tower of God là series manga anime nổi tiếng của Hàn Quốc. Bộ truyện xoay quanh một tòa tháp bí ẩn, nơi con người hàng ngày khao khát được lên đỉnh để hiện thực hóa giấc mơ của chính họ, như tiền bạc, quyền lực, sức mạnh hay một cuộc sống sang chảnh vương giả. Sáng ở Hà Nội, trưa ở Dubai, tối lại lai dai ở New York. Tuy nhiên, để có được những thứ ấy, con người phải bằng cách nào đó vượt qua từng tầng của tháp, mà mỗi tầng lại có vô vàn những thử thách chua hơn cả giấm. Nếu thất bại thì hoặc là về quê bán muối, hoặc là được lên đường sớm gặp lại tổ tiên. Trong một thế giới đầy dẫy đam mê và khát vọng như thế, nhân vật chính của chúng ta, 25th Bam, một thanh niên ngây thơ trong sáng, đã quyết định leo tháp nhằm tìm kiếm Rachel, người bạn thân thiết của cậu ta. Tại đây, Bam dần tìm ra sự thật, nguồn gốc và xuất thân đặc biệt của mình. Cùng với đó là hàng loạt những bí ẩn chôn sâu trong tòa tháp dần được hé lộ. Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu về thân phận thật sự của Bam và nhìn nhận một cách rõ ràng từ đầu đến cuối về tòa tháp trong Tower of God nhé anh em. Ngày xưa lắm luôn ấy, tồn tại một tòa tháp siêu to khổng lồ, chiều cao của nó kéo dài đến tận bầu trời xanh thẳm. Kích thước của vật thể này lớn đến mức trải qua hàng ngàn hàng vạn năm leo tháp, người ta vẫn chưa một lần lên đỉnh. Truyền thuyết kể lại rằng có một nhóm người đã bước vào tháp và chinh phục đến tầng 134. Tuy nhiên sau đó họ đã xây game và chưa một lần trở lại để leo tiếp. Tòa tháp là một cấu trúc bí ẩn khép kín hoàn toàn và chứa nhiều môi trường sinh thái độc đáo. Nó được thấm nhuần bởi một yếu tố gọi là Shinshu, có tính chất kỳ lạ tương tự như phép thuật hoặc mana trong các bộ truyện tranh khác. Kẻ mạnh hơn là những kẻ có quyền lực. Xã hội trong tòa tháp cũng không thoát khỏi quy luật đó. Từ tầng thấp nhất đến tầng cao nhất của tòa tháp đều có những chúa tể cai quản, họ là những ranker, kẻ từng leo đến đỉnh của tòa tháp, sau đó được giao nhiệm vụ quản lý từng tầng. Tầng thử thách nơi nhóm Bam quẩy tung nóc ở Season 1 anime thuộc quản lý của chúa tể Ivan Kell, một ranker có số má trong TOG. Mỗi tầng trong tòa tháp là một môi trường sống khác nhau. Tầng càng cao thì môi trường sống càng thoải mái và thử thách của các thí sinh sẽ càng ngày càng khó khăn. Tại tầng 134, nơi cao nhất con người từng chinh phục là đại bản doanh của dàn nhân vật tay to như các công chúa Jahat, thập đại gia tộc và đặc biệt nhất là đức vua của tòa tháp. Trong các bài hỏi đáp của tác giả Tower of God, ông từng nói rằng mỗi tầng của tòa tháp có kích thước bằng diện tích của Bắc Mỹ, tức là khoảng 25 triệu km vuông, tính xưng xương thì gấp 8 lần diện tích đất nước Việt Nam. Mỗi tầng của tòa tháp gồm 3 lớp, bên ngoài là khu vực sinh sống của cư dân. Mặc dù Jahat đã chinh phục hầu hết các tầng của tháp, nhưng vì diện tích rộng lớn của nó dẫn đến việc vẫn tồn tại các nền văn hóa đặc biệt trên nhiều tầng của khu vực ngoài mà không biết đến sự tồn tại của khu vực bên trong tháp, thậm chí là biết đến Jahat và đế chế của ông ta. Những nền văn hóa này sau đó đã hình thành các quốc gia riêng biệt với những quốc vương khác nhau. Khu vực bên trong là nơi mọi người tham gia leo tháp và khu vực giữa hoạt động như một mạng lưới liên kết mỗi tầng. Trong tập 1 anime, chúng ta từng thấy một nhân vật tự xưng là Hedon. Ông ta chính là vệ thần tầng đầu tiên, kiêm quản gia chăm sóc của tòa tháp. Hedon cũng là vệ thần duy nhất có khả năng đến thăm các tầng khác của tháp, dựa vào phép thuật dịch chuyển tức thời vào bất kỳ tầng nào trong 134 tầng của tòa tháp. Ông ta sẽ đi qua tất cả các tầng và chọn những người đủ điều kiện cho phép họ leo tháp. Những người được chọn gọi là các thành viên chính quy. Dù rất ít người biết nhưng trên thực tế có một thế giới bên ngoài tồn tại song song với tòa tháp. Đó là nơi không tồn tại Shinshu và mọi người hít thở bằng không khí. Dù tòa tháp trong TOG nằm cách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài bởi những cánh cửa không thể xuyên phá, nhưng trong một vài lần sai trúng cỏ chất lượng, một số người vẫn mở được cửa vào tòa tháp. Họ được gọi là những thành viên không chính quy. Bam và Rachel là một trong số đó. Câu chuyện về tòa tháp bí ẩn được bắt đầu từ 10.000 năm trước câu chuyện chúng ta được theo dõi trên anime. Đó là thời điểm một thanh niên tóc vàng cao to trắng thơm cùng những người bạn của anh ta tiến vào tòa tháp và bắt đầu hành trình chinh phục nó. Hành trình lịch sử đó về sau giang hồ vẫn dỉ tai nhau gọi nó là cuộc hành trình vĩ đại. Biệt đội này được biết đến là những người đầu tiên tiến vào tòa tháp. Họ đều sở hữu năng lực chiến đấu mạnh mẽ riêng biệt với những vũ khí khác nhau. Những vũ khí này cũng chính là tiền đề cho tất cả vũ khí sau này trong tòa tháp. Trong đó chuỗi 13 tháng chính là một ví dụ điển hình. Vì là những người đầu tiên chinh phục, họ đã gặp rất nhiều khó khăn khi phải đánh bại những vệ thần, sinh vật được xem là bất tử, nguồn cội của Shinshu với tuổi đời lâu như chính tòa tháp. Cuộc hành trình gian nan của họ bắt đầu từng nấc một cho đến tầng 100, nơi họ được ban tặng khả năng bất tử sau khi vượt qua thử thách của vệ thần. Tuy nhiên khi đến tầng 134, Jahat tuyên bố sẽ ngừng leo tháp và ký hợp đồng với các vệ thần để trở thành vua cai trị tòa tháp. Ông ta cũng nắm giữ chìa khóa mở cánh cửa leo lên tầng tiếp theo. Nhưng một cách nhằm ngăn chặn những ai muốn ăn trộm chìa khóa, Jahat đã chia nó thành hai phần.
Một phần ông ta giao cho hai đứa con trai của mình, những người mang trong mình dòng máu mạnh mẽ của đức vua. Một nửa còn lại của chìa khóa tiếp tục được chia thành 13 mảnh nhỏ. Jahat trao 12 mảnh cho 12 thành viên còn lại trong nhóm. Vậy sau ông ta đã bỏ ý định đó và quyết định dùng 13 mảnh để tạo ra chuỗi vũ khí 13 tháng, thứ mà mọi công chúa đều khao khát sở hữu. Black Match là một trong số đó. Quyết định dừng lại mọi thứ của Jahat gây ra rất nhiều xáo trộn trong nhóm của anh ta. Nổi bật hơn cả là chàng trai có tên là Vi và một cô gái có tên là Allen. Họ liên tục phản đối và buộc tội Jahat giả dối mù quáng vì quyền lực. Bất chấp điều đó, Jahat vẫn giữ nguyên quyết định trở thành vua và mở đầu triều đại cai trị của chính ông ta. 10 thành viên còn lại trong nhóm cũng sở hữu những đặc quyền riêng, thứ sau này tạo nên thập đại gia tộc hùng mạnh. Sau khi trở thành vua, Jahat ngay lập tức cầu hôn Allen và dĩ nhiên cô ấy đã từ chối về tình cảm đặc biệt dành cho Vi. Họ đã đính hôn và sau đó đưa ra lời tuyên chiến với Jahat nhằm đoạt lại chiếc chìa khóa. Cuộc chiến nổ ra trong nhiều năm cho đến khi 10 người bạn trong nhóm đứng về phía Jahat. Vi và Allen thua cuộc. Họ phải chạy trốn và sống lưu vong trong tầng 43 của tòa tháp. Trong thời gian ấy, Allen mang thai và hạ sinh một cậu nhóc kháu khỉnh. Tuy nhiên, dù đã cho phép Allen được sống với Vi, nhưng Jahat vẫn ngày đêm theo dõi cô với sự ghen tị khủng khiếp. Cho đến khi nhận ra họ đã hạ sinh một đứa con, sự kiên nhẫn của Jahat đạt đến giới hạn. Ông ta điên cuồng tìm đến gia đình Allen, giết chết đứa nhỏ một cách tàn nhẫn và đẫm máu ngay trước mặt cô ấy. Hãy thử tưởng tượng khi chứng kiến điều đó, một người mẹ sẽ như thế nào. Allen đã trở nên điên loạn, sau đó cố gắng tự sát nhiều lần nhưng không thành công. Bởi trước đó cô đã nhận được khả năng bất tử từ vệ thần tầng thứ 100. Tuy nhiên Vi thì khác. Vì một lý do gì đó ông đã từ chối quyền năng này. Sau khi chứng kiến đứa con trai duy nhất bị giết chết, vợ vì thương tiếc mà trở nên điên loạn, Vi đã quyết định chấm dứt cuộc sống của mình. Trước khi chết, Vi để lại lời nhắn cho Allen khuyên cô hãy quên đi tất cả, trở về bên cạnh Jahat và sống một cuộc sống hạnh phúc. Dĩ nhiên chắc chắn điều đó là không thể. Sau cái chết của chồng, Allen ôm đứa con đã chết cùng với những thứ ít ỏi còn lại từ Vi, quyết tâm tìm kiếm con đường ra khỏi tòa tháp. Đó là khoảng thời gian dài đằng đẵng hàng trăm hoặc hàng ngàn năm. Allen phiêu bạt khắp trốn với hy vọng duy nhất là lối ra của tòa tháp. Bằng cách nào đó cô ấy tin rằng khi ra được bên ngoài đứa trẻ sẽ được cứu sống. Cô đã sử dụng một câu thần chú bí ẩn nhằm giữ cho đứa trẻ không bị phân hủy, và mọi nỗ lực ấy cuối cùng cũng được đền đáp. Sau khi ra bên ngoài, Allen quyết định hiến dâng con trai cô cho vệ thần bên ngoài tòa tháp. Sau đó đưa ra một lời tiên tri, một ngày nào đó vệ thần sẽ ban cho con trai cô sức mạnh. Đứa trẻ ấy sẽ tỉnh lại, mở cửa tòa tháp và trả thù cho cha mẹ bằng cách giết chết Jahat với chiếc gai màu đỏ. Cô bé cũng sẽ tiêu diệt mọi tội ác và tìm ra chiếc chìa khóa dẫn dắt mọi người đến tầng cao hơn của tòa tháp. Đúng vậy, đứa trẻ trong lời tiên tri đó chính là Bam, người sau này được Fu, một tổ chức phản động đào tạo thành kẻ giết Jahat. Tuy nhiên đó chỉ là câu chuyện trong những phần sau của TOG. Quay trở lại khoảng thời gian trong quá khứ, sau khi Vi chết và Allen mất tích, Jahat đã dùng mọi cách xóa sổ hoàn toàn sự tồn tại của họ. Đó là thời điểm nhân vật sở hữu sức mạnh vượt trội hơn cả Jahat, Andrew xuất hiện. Sau khi thất bại trong trận chiến với Jahat, Vi và Allen đã trú ẩn ở tầng 43 của tháp. Họ cũng đã hạ sinh đứa con trai duy nhất ở đây, và đau đớn hơn là cũng ngay tại tầng này, Jahat đã giết chết đứa trẻ đó. Thậm chí sau khi giết chết con trai của mối tình đầu, Jahat đã xây dựng một đền thờ và cho phép những người sùng bái ông ta thường đến đây để thắp hương cầu tài hay là lập đàn cầu mưa vân vân vào mấy mây. Thời gian trôi nhanh như chó chạy ra ngoài đường. Nhiều năm sau cái chết của Vi, một phi chính quy có tên là Andrew xuất hiện và thay đổi mọi trật tự trong tòa tháp. Anh ta được mô tả với vẻ đẹp lung linh mờ ảo như một shipper của Chúa đến để giao lại chiếc gai cho Bam. Andrew cho rằng Jahat đã mạo phạm đến vùng đất từng là nơi ở của Allen Grace, gọi Jahat là đức vua thất bại và những kẻ cuồng tín hắn phải bị tiêu diệt. Dù nhiều người ở tầng này đã nhanh chóng đưa nhau đi trốn khi nghe lời cảnh báo của Andrew, nhưng vẫn còn một bộ phận ở lại chạy cố nhằm đánh bại kẻ phỉ báng đức vua của họ. Sau đó Andrew đã tạo ra cơn mưa Shinsu đỏ bao phủ bầu trời và giết hết những kẻ cuồng Jahat. Hành động của Andrew đã khiến vệ thần tầng 43 nổi giận và tấn công anh ta. Trận chiến long trời lở đất ấy đã đi vào lịch sử tòa tháp. Mãi cho đến sau này người ta vẫn sợ hãi khi nhắc đến cái tên tháp đỏ Andrew. Lần đầu tiên trong lịch sử, một vệ thần sinh vật bất tử, cội nguồn của pháp thuật, có quyền năng tối thượng như một vị thần mà ngay cả Jahat cũng ngao ngán đã bị Andrew tiêu diệt. Cái chết của vệ thần đã thay đổi hoàn toàn bề mặt kiến trúc của tháp, khi nó sau này được gọi là tầng chết chóc và không bị ràng buộc bởi bất kỳ quy luật nào của tháp. Sau khi đo ván vệ thần, Andrew bỏ lại chiếc gai và rời đi một cách bí ẩn. Dù sau này Hedon tìm kiếm gắt gao nhưng vẫn không một dấu vết về sự tồn tại của anh ta. Sau khi chiếc gai bị bỏ lại, các phe đối lập Jahat tấp nập tìm tới tầng 43 để tìm chiếc gai. Nhận thấy đó là một dấu hiệu đáng báo động, Jahat lập tức phái một đội quân chặn tất cả các lối ra vào tầng 43 và ra lệnh giết chết bất cứ ai rời khỏi tầng này. Chưa dừng lại ở đó,
Dị ứng với lời tiên tri của Allen, Jahad lập ra hệ thống ban giám khảo các thử thách hoặc những tổ chức chuyên biệt nhằm tìm kiếm và ngăn chặn từ đầu những kẻ có thể gây nguy hiểm đến tòa tháp, hay chính xác hơn là tính mạng của chính ông ta, và Bam là một trong số đó. Vừa rồi chúng ta đã tìm hiểu cặn kẽ câu chuyện về tòa tháp bí ẩn trong Tower of God. Cảm ơn anh em đã lắng nghe đến giây phút này. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.